chân trần, hàng rồi đứng im lặng nghe sóng thì thầm mãi. Thành phố biển thương nhớ giấc mơ của lòng ta, nỗi nhớ chẳng thể xa, tình yêu trong biển cả. Buồn vui ngày hạ qua, mùa phượng đỏ mong chờ, cánh buồm xa tít tắp chờ ước vọng đong đầy. Ơi thành phố dịu dàng, những con sóng miên man, bao kỷ niệm tuổi thơ lưu luyến chẳng thể quên. Thành phố biển thương nhớ giấc mơ của lòng ta, nỗi nhớ chẳng thể xa, tình yêu trong biển cả. Thành phố biển thương nhớ giấc mơ của lòng ta, nỗi nhớ chẳng thể xa, tình yêu trong biển cả. Nghe xong thì thầm mãi. Thành phố biển thương nhớ giấc mơ của lòng ta, nỗi nhớ chẳng thể xa, tình yêu trong biển cả. Thành phố biển thương nhớ giấc mơ của lòng ta, nỗi nhớ chẳng thể xa, tình yêu trong biển cả. Ok, xin chào tất cả mọi người, rất vui được gặp lại tất cả mọi người trong video ngày hôm nay. Và hiện tại Thi đang di chuyển trên con đường bên cạnh sông Hà Thanh. Nó tên cái gì quên mất tiêu rồi. Đường Nguyễn Hoàng mọi người ạ. Chú Nguyễn đầu tiên, con trai của Nguyễn Kim, sau khi Trịnh Kiểm tiếm quyền thì xin ra vùng đất Thanh Hóa. Và xin gặp trước khi đi thì có đến hỏi Nguyễn Vĩnh Khiêm về đường hướng. Thì Nguyễn Vĩnh Khiêm có nói là Hoành Sơn nhắc đái, vạn đại thiên thu. Đấy, và tất nhiên là hình thành lên được cái triều chúa Nguyễn. Thì bắt đầu từ Nguyễn Hoàng, sau đó thì qua các đời chúa Nguyễn Phúc. Rất là kiểu là thương dân rồi phát triển lên, hình thành hai thế lực đàn ngoài và đàn trong. Đàn ngoài thì là chúa Trịnh, bên đàn trong thì là chúa Nguyễn. Sau này nó mới hình thành thêm là vì sao cái nhà Nguyễn nó nhiều, họ Nguyễn nhiều vậy, thì là người đàn ngoài bị bắt và đàn trong thì bắt đổi họ. Trong đó thì có một gia đình của ông Hồ Phi Phúc. Trong gia Hồ Phi Phúc này thì có 3 con trai, đó là sau này lấy tên là Nguyễn Huệ, Nguyễn Nhạc, Nguyễn Huệ, Nguyễn Lữ. Đấy, và hình thành nên triều đại Tây Sơn. Câu chuyện lịch sử nó sẽ chạy vòng vòng như vậy mọi người. Đó, ngắm cảnh nghi kể chuyện vui vui. Ở Việt Nam thì thi chỉ thuộc như vậy thôi, còn tình tiết thì cũng không phải là giỏi giang lắm. Hiện tại triều đại Tây Sơn của chúng ta thì ở An Nhơn có thành Hoàng Đế này, và cái hòn đá chém trăm người nhà Tây Sơn, hàng mấy ngàn người nhà Tây Sơn ở chùa Thập Tháp đó. Tiếng gào khóc ban đêm. Còn gắn với thành Hoàng Đế thì chúng ta sẽ có đến danh tướng Võ Tánh và Lê Tùng Châu. Lê Tùng Châu thì đây là hai vị tướng ngày xưa Nguyễn Ánh bảo là trấn thủ thành Tây Sơn. Thành Hoàng Đế ở An Nhơn, Bình Định đây thì bị tướng của Võ Văn Dũng của nhà Tây Sơn. Đấy, thì kiểu như là hai vị tướng này Võ Tánh và Lê Tùng Châu ấy thì là cố thủ để giữ chân nhà Tây Sơn để chúa Nguyễn đánh ra Huế. Rồi sau này hai vị tướng này lại tủng tử để mà cứu quân lính, đó là
xin tướng Võ Văn Dũng là tôi sẽ tự vẫn và tôi chết ở đây, anh tha cho quân của tôi. Thì đúng là Võ Văn Dũng sau này cũng cho đó mọi người. Võ Văn Dũng hay là tướng gì Trần Quang Diệu nữa đấy, đó là hai vị tướng ấy. Đó thì hiện tại là mộ của hai vị này, một là Lê Thuần Châu thì là thác cổ tự tử đó mọi người, thì ở Quê Thi ở Cát Tài, Phù Cát, Bình Định. Còn mộ Võ Thánh á, thì hiện tại là đang ở trong thành Hoàng Đế luôn nha mọi người. Đấy, hai vị tướng nổi danh đi kèm thì nó cũng kiểu như là bây giờ là danh nhân lịch sử rồi, thì chúng ta sẽ kể lại một xíu về triều đại phong kiến. Thì thay đổi thì nó sẽ theo cái biến chuyển của dòng chảy thôi, ta không nói được không đúng không sai. Ngày xưa chúa Nguyễn thì hà khắc thì dân mới nổi lên, nhưng mà nhà Tây Sơn nổi lên thì lại cũng hà khắc với lại nhà Nguyễn, rồi vì nhà Nguyễn đánh thắng thì cũng hà khắc với lại nhà Tây Sơn, để hình thành ra những cái huyết án, những cái hình ảnh quật mộ rất là kiểu như là chúng ta xem bây giờ thì có thể là bên này bên kia người ủng hộ nhà này nhà kia, nhưng đó là dòng chảy lịch sử rồi. Nguyễn Ánh thì chạy đi mệnh đế vương đó mọi người, một cái vị hoàng tử cuối cùng của triều đại nhà Nguyễn, gia đình chạy ra cầu nhà Pháp, cầu vương nhà Sim đấy, vương sau đó thì vương Sim Thái Lan hiện tại đấy thì bị Quang Trung đánh với tranh cầm xoay bút đó. Xong rồi tan tác, thì sau này thì chúa Nguyễn lại đánh ở Đà Nẵng 1958, đánh dấu sự xâm lược của quân Pháp vào Đà Nẵng đấy. Tướng Nguyễn Tri Phương sau này phải tự sát đó mọi người. Nói chung là rất nhiều cả cái tình tiết lịch sử mà trong vài đoạn ngắn ngủi thì không thể nào chia sẻ hết đó mọi người đó. Nhưng mà kiểu như là đã động câu chuyện rồi thì chúng ta cứ trò chuyện như vậy thôi. Dân ta phải biết sự ta đấy, cho rằng gốc gác nước nhà Việt Nam. Không phải là cái đúng không, câu của bác Hồ hay dạy như vậy đó mọi người, nhưng mà Thi đang đọc lại cái nội dung nha. Còn câu từ thì có thể nó sẽ bị thay đổi vài từ. Nhà thì phải có tổ có tông đó. Chúng ta sống bây giờ thì phải biết được lịch sử, phải biết được cái sự hình thành. Cũng giống như có một điểm mà bây giờ hiện tại như Campuchia, họ rất là thù hằn Việt Nam của chúng ta. Có thể là trên phương diện chính trị thì vẫn là anh em ấy, nói vẫn là anh em, nhưng mà cách ứng xử của người Campuchia nha, đây là thực tế là ví dụ như anh em nào mà sang Lào và sang Campuchia thì về chia sẻ là người Campuchia rất ghét người Việt luôn, nhưng người Lào rất thích người Việt đấy. Thì nó sẽ có cái nguyên nhân sâu xa. Thứ nhất là cái nhà triều đại Champa ngày xưa chế bồng Nga cắt đất để cứu công chúa, thời đại nhà Lê đấy, thì bắt đầu là bị đã mất dần cái lần lãnh thổ. Ngày xưa thì nhà Nguyễn chúng ta, nước Việt chúng ta thì tới Thanh Hóa thôi, sau này mới đánh dần vào nhà nước Phù Nam á đấy, mất thì mới mở rộng lãnh thổ Đại Việt ra. Đó là hình ảnh đầu tiên, nó khắc sâu vào cái sự khác biệt về dân tộc giữa hai bên. Thứ hai là cái hình ảnh hiệp định Geneva thì có một số thông tin rằng là ngày xưa là anh em đang phát triển ngon lành vậy, nhưng mà trong cái hiệp định Geneva ấy, vô tình chúng ta không có đàm phán đâu, cái ông anh lớn của chúng ta đàm phán ấy, thì Việt Nam chúng ta có một nửa đất nước để tập kết, Lào thì có 2 tỉnh, thế nhưng mà Campuchia thì không có cái gì hết mọi người ạ. Đấy, họ nghĩ rằng là họ đã bị bỏ rơi đấy. Và cái hình ảnh 1979 rồi mọi người, thì có thể là ba cái sự kiện này nó sẽ giúp cho chúng ta sẽ hiểu được cái khoảng cách giữa Việt Nam, Campuchia. Và bây giờ thì họ hình thành cái con kênh đào á, nối giữa các dòng sông Mekong với lại biển để không phải di chuyển ra cảng biển Việt Nam nữa. Đồng thời thì cái con kênh này nó hình thành nó sẽ làm ảnh hưởng đến nền nông nghiệp Việt Nam về đồng bằng sông Cửu Long rất là nhiều. Kiểu như hôm nay đụng câu chuyện thì chúng ta sẽ sâu chuỗi và trò chuyện như vậy thôi nha. Đấy, về sâu xa chúng ta lên các kênh chính trị họ sẽ chia sẻ nhiều. Thì bây giờ mưu sinh sẵn trò chuyện thì nói chuyện vui vẻ thôi, anh em hợp tình hợp lý thôi, không có cái sự kiểu như là lên án gì cả nha.
Thi là người yêu nước. Thi yêu đất nước Việt Nam và Thi tôn trọng cái nền độc lập chủ quyền của Việt Nam đó. Rất nếu mà còn phải giành giật để chiến đấu thì chúng ta cũng cần phải để bảo vệ cái nền độc lập này đó. Đấy, nên là Thi chia sẻ vậy thôi. Hôm nay ở đây có cái chương trình triển lãm tranh gì hả mọi người? Vừa đi qua nhưng mà hăng say quá, không có thể chia sẻ được với anh em. Ok, vòng đi vòng lại thì ngày hôm nay Thi đã đi được là bắt đầu từ Nguyễn Thái Học, Thi di chuyển qua khu vực đường Nguyễn Tất Thành ra cái bến cảng Hà Thanh hiện tại. Sau đó thì đi gặp cô Dung và chạy sò hến trên dòng sông Hà Thanh, cập nhật tiết lộ não viết sông Hà Thanh. Sau đó thì trò chuyện về chú Nguyễn, đất nước, một vài cái tình hình hình thành của Việt Nam chúng ta, đến với lại hiện tại quan hệ với Campuchia. Ok. Có lẽ là nó đã đi sai rất là nhiều so với lại cái nội dung cốt yếu của cái video về Quy Nhơn nha mọi người. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi và Thi xin phép là đoạn này sẽ không trò chuyện nhiều nữa để ghép nhạc thôi. Về thành phố Quy Nhơn, bài hát đây là Thi thấy cảm thấy rất là ấn tượng đó. Ok. Quy Nhơn biển xanh, sông vô bên bờ yên, trời xanh mây trắng trôi, nơi đây ta muốn về. Lòng bình yên phố xá, trên đường không chút khói, sống gian giữa đêm chiều, cuộc sống thật tuyệt vời. Quy Nhơn thành phố biển, thành phố của tương lai, nơi đây ta khao khát đến mỗi ngày thật vui. Cảnh đẹp như tranh vẽ, con người luôn chào đón, đâu đó tiếng yêu thương gửi vào từng ngọn sóng. Phố biển xanh sạch, Quy Nhơn ngập tràn vui. Ok. Yên bình trong từng phút, thành phố ta yêu hoài. Quy Nhơn biển xanh, sông vô bên bờ yên, trời xanh mây trắng trôi, nơi đây ta